Để hiểu tại sao Tưởng Giới Thạch lại chọn Đài Loan, chúng ta cần quay ngược lại bối cảnh hỗn loạn của Trung Quốc những năm 1940. Sau khi Nhật Bản thất bại trong Thế chiến thứ hai vào năm 1945, Trung Quốc không được hưởng hòa bình như người ta kỳ vọng. Thay vào đó, hai thế lực lớn, Quốc dân đảng của Tưởng Giới Thạch và Đảng Cộng sản của Mao Trạch Đông lao vào một cuộc nội chiến để tranh giành quyền kiểm soát đất nước. Đây không phải là một cuộc chiến nhỏ lẻ, mà là một cuộc đấu tranh sống còn định hình tương lai của hàng trăm triệu người. Ban đầu, Tưởng Giới Thạch nắm trong tay lợi thế vượt trội. Quân đội của Tưởng có hơn 4 triệu binh sĩ, được trang bị vũ khí hiện đại từ Mỹ và kiểm soát hầu hết những thành phố lớn như Nam Kinh, Thượng Hải, Bắc Kinh. Tưởng Giới Thạch còn nhận được sự ủng hộ của những đồng minh phương Tây, nhưng lợi thế này đã không kéo dài được lâu. Quân đội Quốc dân đảng dù đông đảo lại bị gặm nhấm bởi tham nhũng và thiếu tổ chức. Các tướng lĩnh trung thành với Tưởng thì có, nhưng không ít người chỉ lo vơ vét của cải, bán vũ khí cho chính kẻ thù hoặc bỏ rơi binh sĩ trên chiến trường. Trong khi đó, Mao Trạch Đông đã xây dựng được một đội quân kiên cường, được huấn luyện bài bản và tin tưởng tuyệt đối vào lý tưởng của ông. Quan trọng nhất, họ có được sự ủng hộ của những người dân. Đến năm 1948, mọi thứ đã trở thành cơn ác mộng với Tưởng Giới Thạch. Những trận chiến then chốt ở Đông Bắc Trung Quốc được gọi là chiến dịch Liêu Thẩm, kết thúc với thất bại thảm hại của Quốc dân đảng. Hơn 400.000 binh sĩ bị bắt hoặc đào ngũ. Bắc Kinh cũng thất thủ, rồi đến Thiên Tân, Thượng Hải. Tưởng Giới Thạch nhận ra rằng ông ta không thể giữ được đại lục, nhưng ông ta không chịu đầu hàng. Ông ta cần một nơi để rút lui, để tái tổ chức và chờ thời cơ để phản công. Vậy đó là nơi nào? Tưởng Giới Thạch không phải là người thiếu kế hoạch. Trước khi chọn Đài Loan, ông ta đã cân nhắc đến nhiều nơi để cố thủ. Nhưng hãy cùng điểm qua những lựa chọn của Tưởng và tại sao chúng lần lượt thất bại. Đầu tiên là Trùng Khánh, thành phố trong sương mù, một thành phố miền núi ở Tây Nam Trung Quốc. Đây từng là thủ đô thời chiến của Tưởng Giới Thạch trong Thế chiến thứ hai, khi Nhật Bản chiếm đóng phần lớn đại lục. Trùng Khánh có địa hình hiểm trở, khi được bao quanh bởi núi non và sông ngòi, là nơi lý tưởng để phòng thủ. Trong những năm chiến tranh, Tưởng Giới Thạch đã biến nơi này trở thành một trung tâm chỉ huy, chịu đựng hàng ngàn cuộc không kích của Nhật mà không sụp đổ. Nhưng đến năm 1949 thì tình hình đã khác. Quân đội của Mao Trạch Đông đã tiến quá nhanh, vượt qua sông Dương Tử, tuyến phòng thủ cuối cùng của Quốc dân đảng ở miền Nam, và đang áp sát Tây Nam. Trùng Khánh không còn là nơi an toàn nữa, nó quá gần tiền tuyến và Tưởng không đủ lực lượng để giữ vững trước sức mạnh áp đảo của quân giải phóng nhân dân. Tiếp theo là Hải Nam, một hòn đảo lớn nằm ngoài khơi phía nam của Trung Quốc. Với diện tích hơn 33.000 km², Hải Nam có tài nguyên phong phú, đất đai màu mỡ và chỉ cách đại lục rất ngắn qua eo biển Quỳnh Châu. Tưởng từng hy vọng biến Đài Nam trở thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Ông ta gửi quân đội đến đây, xây dựng công sự và lên kế hoạch di tản một phần chính phủ. Nhưng Hải Nam lại có một điểm yếu chí mạng, đó là nó quá gần đại lục. Quân giải phóng không cần hải quân quá mạnh để tấn công, họ chỉ cần dùng thuyền nhỏ, thậm chí là thuyền đánh cá để vượt eo biển. Và đúng như dự đoán, vào tháng 4 năm 1950, quân giải phóng nhân dân phát động chiến dịch đổ bộ, nhanh chóng chiếm đảo với lực lượng áp đảo. Hải Nam thất thủ trước khi Tưởng củng cố lực lượng, và bài học rút ra, gần đại lục đồng nghĩa với nguy hiểm. Còn những nơi khác thì sao? Tây Tạng nó quá xa xôi, không có cơ sở hạ tầng và người dân địa phương không chào đón sự cai trị của Quốc dân đảng. Tân Cương cũng xa và lại nằm sát Liên Xô, một đồng minh của Mao Trạch Đông, nên không khả thi. Những vùng đất này có thể là nơi ẩn náu tạm thời, không phải là căn cứ để Tưởng Giới Thạch xây dựng lại sức mạnh và phản công. Tưởng cần một nơi đủ xa để tránh bị tấn công trực tiếp, đủ gần để duy trì giấc mơ quay lại đại lục. Và rồi, Đài Loan xuất hiện như một tia sáng cuối cùng trong cơn bão tố. Đài Loan không phải lựa chọn đầu tiên của Tưởng, nhưng nó lại là lựa chọn cuối cùng khả thi. Vậy điều gì khiến hòn đảo này đặc biệt? Hãy nhìn vào bản đồ. Đài Loan nằm cách đại lục khoảng 180 km qua eo biển Đài Loan, đủ xa để từ đại lục khó tấn công. Eo biển này là một rào cản tự nhiên, một con hào khổng lồ bảo vệ hòn đảo khỏi các cuộc tấn công trực tiếp. Hơn nữa, Đài Loan có địa hình đa dạng. Phía đông là những dãy núi cao hiểm trở như một bức tường thành tự nhiên. Phía tây là đồng bằng màu mỡ, đủ để nuôi sống dân chúng và quân đội. Nếu cần, Tưởng có thể rút lên núi để cố thủ, trong khi vẫn duy trì nguồn cung lương thực từ đồng bằng. Hơn thế nữa, Đài Loan đã nằm trong tay Tưởng từ trước. Sau khi Nhật Bản đầu hàng vào năm 1945, Đài Loan vốn là thuộc địa của Nhật Bản từ năm 1895 theo Hiệp ước Shimonoseki, được trao lại cho Trung Hoa Dân Quốc theo tuyên bố Cairo và tuyên bố Potsdam. Từ đó, Quốc dân đảng thiết lập chính quyền tại đây, dù không phải là không có khó khăn. Người dân Đài Loan bản địa từng nổi dậy chống lại sự cai trị của Quốc dân đảng trong sự kiện Nhị Nhị Bát vào năm 1947, khi hàng chục nghìn người biểu tình đã bị đàn áp. Nhưng Tưởng đã dập tắt cuộc nổi loạn này một cách nhẫn tâm, củng cố quyền kiểm soát của mình.
Đến năm 1949, Đài Loan là lãnh thổ duy nhất mà ông ta còn nắm giữ hoàn toàn. Và điều quan trọng nhất là Tưởng đã chuẩn bị cho kịch bản này từ rất sớm. Từ cuối năm 1948, khi thấy tình hình đại lục ngày càng xấu đi, ông ta đã bắt đầu lên kế hoạch chuyển tài sản và lực lượng sang Đài Loan. Ông ta bổ nhiệm Trần Thành, một trong những tướng lĩnh tài năng và trung thành nhất của mình, đứng đầu Đài Loan để củng cố quyền lực, xây dựng hệ thống phòng thủ và ổn định kinh tế. Nhưng quan trọng hơn cả, Tưởng không chỉ mang theo con người, ông ta mang theo cả một kho báu khổng lồ. Một trong những tài sản quan trọng nhất là kho vàng của quốc gia. Từ năm 1948, Tưởng đã ra lệnh chuyển khoảng 8 triệu lượng vàng cùng với bạc và ngoại tệ từ ngân khố ở Nam Kinh và Thượng Hải sang Đài Loan. Đây không phải là một nhiệm vụ dễ dàng. Vàng được đóng gói trong các thùng gỗ, vận chuyển bằng tàu chiến qua eo biển Đài Loan dưới sự bảo vệ nghiêm ngặt của Hải quân Quốc dân Đảng. Số vàng này trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ thời bấy giờ, một khoản tiền khổng lồ đủ để tái thiết kinh tế Đài Loan sau chiến tranh. Nó trở thành nền tảng chính để Tưởng duy trì chính phủ lưu vong và nuôi sống hàng triệu người di tản. Không chỉ có vàng, Tưởng còn mang theo một phần di sản văn hóa Trung Quốc. Ông ta ra lệnh di rời hàng chục nghìn cổ vật quý giá từ bảo tàng Cố Cung ở Bắc Kinh và Nam Kinh sang Đài Loan. Đây là những kho báu vô giá, tranh thư pháp thời nhà Tống, đồ gốm sứ thời nhà Minh, ngọc bích thời nhà Hán và hàng ngàn tác phẩm nghệ thuật khác. Tổng cộng hơn 600.000 hiện vật được đóng gói cẩn thận trong 5.000 thùng gỗ, vận chuyển bằng tàu trong nhiều chuyến đi bí mật. Tưởng tin tưởng rằng những cổ vật này không chỉ là tài sản vật chất mà còn là biểu tượng của quyền lực hợp pháp ông ta, chứng minh rằng Trung Hoa Dân Quốc mới là người kế thừa chính thống văn minh Trung Hoa. Ngày nay, những cổ vật này được trưng bày tại Bảo tàng Cố Cung Quốc gia ở Đài Bắc, thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Ngoài vàng và cổ vật, Tưởng mang theo một tài sản sống, đó là khoảng 2 triệu người di tản từ đại lục. Đây không chỉ là binh lính mà gồm những quan chức, trí thức, doanh nhân và gia đình họ, những người trung thành với Quốc dân Đảng. Cuộc di tản này được gọi là Đại Lui binh, một trong những cuộc di cư lớn nhất trong lịch sử hiện đại. Họ đến Đài Loan bằng tàu chiến, bằng thuyền dân sự, thậm chí là cả máy bay. Những người này mang theo kỹ năng, kiến thức và lòng trung thành, tất cả đều cần thiết để Tưởng xây dựng lại chính quyền tại hòn đảo mới. Tưởng cũng không quên mang theo sức mạnh quân sự, hàng chục nghìn binh sĩ với vũ khí, xe tăng, pháo binh và tàu chiến được chuyển sang Đài Loan. Hải quân Quốc dân Đảng dù suy yếu vẫn đủ sức bảo vệ eo biển và ngăn chặn những cuộc tấn công từ đại lục. Tưởng còn mang theo một số máy bay chiến đấu, phần lớn do Mỹ viện trợ, để duy trì khả năng phòng không, tất cả nhằm biến Đài Loan thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Và cuối cùng, Tưởng mang theo hàng tấn tài liệu chính phủ gồm hồ sơ quân sự, kế hoạch kinh tế, bản đồ và cả danh sách gián điệp. Những tài liệu này giúp ông ta tiếp tục điều hành chính quyền lưu vong và duy trì giấc mơ phản công. Chúng cũng là công cụ để ông ta tuyên truyền rằng Trung Hoa Dân Quốc là chính quyền hợp pháp. Nhưng Đài Loan không chỉ tồn tại nhờ sự chuẩn bị của Tưởng, nó còn là một nước cờ trong bàn cờ quốc tế. Vào năm 1949, thế giới đang bước vào chiến tranh lạnh với Mỹ và Liên Xô dẫn đầu hai phe. Tưởng Giới Thạch dù thất bại ở đại lục vẫn được Mỹ xem là đồng minh. Đài Loan với vị trí chiến lược ở Tây Thái Bình Dương trở thành một tiền đồn lý tưởng của Mỹ. Ban đầu Mỹ do dự. Mỹ từng cân nhắc bỏ Tưởng để mặc ông ta tự sinh tự diệt, nhưng mọi thứ thay đổi vào năm 1950 khi chiến tranh Triều Tiên nổ ra. Triều Tiên được cả Liên Xô và Trung Quốc hậu thuẫn đã tấn công Hàn Quốc, đồng minh của Mỹ. Đột nhiên Đài Loan trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Mỹ gửi hạm đội bậy đến eo biển Đài Loan để bảo vệ hòn đảo, đồng thời viện trợ kinh tế và quân sự cho Tưởng. Với sự hậu thuẫn này, Đài Loan không chỉ là nơi trú ẩn mà trở thành căn cứ để Tưởng nuôi hy vọng phản công. Tuy nhiên, giấc mơ phản công của Tưởng không bao giờ trở thành hiện thực. Ông ta qua đời vào năm 1975, để lại Đài Loan cho con trai là Tưởng Kinh Quốc. Trung Hoa Dân Quốc vẫn ở lại hòn đảo, trong khi Trung Quốc đại lục phát triển trở thành một siêu cường.